l'accélération du flux, ils vont volontiers nous les adresser en scanner. Et vous voyez que autant une valve à vie normale, on voyait absolument à peine les feuillets, bien en cas de thrombose subclinique, on va avoir l'apparition d'un comblement du bas-fond du feuillet par du thrombus. C'est ce qu'on appelle hypoattenuated lipidemia. Chúng ta có thể gặp một số tình trạng, ví dụ như ở đây chúng ta đọc thấy là gì, lá vàng dày lên và giảm tỉ trọng sau khi chúng ta thay van, thì cái này có thể gợi ý tình trạng huyết khối mà trên vị lâm sàng chúng ta không phát hiện được, hoặc là chúng ta có thể gặp một cái tình trạng mà xuyên siêu tim thì ngày thứ 30 sau khi can thiệp thì cái độ nhạy của van khá thấp. Thế trên hình ảnh này chúng ta thấy là cái gì đóng lá van thì chức năng của lá van bình thường, tuy nhiên chúng ta nhìn thấy cái lá van không mạnh, nó dày lên và giảm tỉ trọng, thì cái này tiếng Anh chúng là H. Ensuite, on va regarder si cette hypoatténuation elle entraîne une réduction du mouvement des feuillets, ce qu'on appelle en anglais le REM, Reduction of Leaflet Motion. Donc, ceci est défini par le pourcentage entre le diamètre du tamis et l'ouverture incomplète, vous voyez, du feuillet. Et quand ce pourcentage est supérieur à 50%, c'est-à-dire que la thrombose du feuillet fait qu'il ne s'ouvre auquel il ne s'ouvre pas complètement et il y a plus de 50% de non-ouverture, eh bien, on va dire que c'est significatif et que donc il y a une réduction significative de l'ouverture. On va parler de hypoaltération du mouvement. Ở đây chúng ta phải đánh giá thêm là gì, ở khi mà có tình trạng giảm vận tận của các lá van. Thế thì thông thường chúng ta thấy các lá van nó mở đều với nhau. Thế tuy nhiên khi mà có tình trạng huyết khối chẳng hạn thì nó sẽ gây ra tổn thương giảm vận tận của lá van. Thì chúng ta có thể đánh giá mức độ nhẹ dưới 50% thì theo kích thước chúng ta đo, hoặc là chúng ta phải có mức độ nặng hơn trên 50% hoặc là vô đợi của các cái lá van. Thế thì trên cái này chúng ta đánh giá là các cái thì có kích thước theo cái đường kính và chúng ta đã đo được cái bề rộng nhất của cái vị trí huyết khối cũng như cái đường kính rộng nhất của cái lỗ mở van của cái chủ, thì chúng ta tính được cái mức độ và bao nhiêu phần trăm của tình trạng mở lá van của cái chủ sau khi mà thay van hiện tại. Voici un exemple de AMI positif. On avait une grosse hypodensité du feuillet. Et vous voyez qu'en ouverture, autant ici le feuillet coronaire rouge s'ouvrait complètement, ici et ici, il y avait une altération de plus de 50%, donc c'était significatif. Thì ở đây chúng ta có một trường hợp khác là chúng ta thấy rằng là có phối hợp với cái tình trạng mà giảm vận chuyển của cái giảm vận động của cái lá van từ các vị trí đo được thì chúng ta xem là độ trên hay dưới 50%, chúng ta nói là có dương tính hay không. Alors pour les valves mécaniques, c'est un petit peu différent. On va regarder comment s'ouvrent les deux ailettes en systole et en diastole. Ici vous avez un exemple de restriction d'ouverture ici de l'ailette gauche, et puis était associé, vous voyez, un petit thrombus appendu à l'ailette mécanique. Et c'est très intéressant de faire un mode VRT pour pouvoir apprécier la manière dont s'ouvre la valve mécanique. Ở đây chúng ta có trường hợp của van cơ học hiệp xanh rút số 23. Thế thì trên hình ảnh CD chúng ta thấy rằng là cái bên phải có vẻ di động nhiều hơn, còn lá van cơ học bên trái di động kém hơn so với bên phải. Và khi chúng ta dừng hình chúng ta có thể thấy cái huyết khối vào lá van như thế này. On va faire en pratique, c'est qu'on va calculer l'angle d'ouverture, vous voyez, par rapport au plan, et l'angle de fermeture par rapport au plan. Et puis on va comparer ces angles par rapport à des AVAC, donc à des valeurs marquées. Chúng ta có thể đo ra cái góc đóng và góc mở van, rồi chúng ta so sánh giữa hai bên với nhau để xem là cái hai cái van này hoạt động tương đồng với nhau hay không. Ici un autre exemple, vous voyez cette ailette qui ne s'ouvre pas bien
en systole, et on observe également sur ce mode DRT le mauvais fonctionnement de ce DRT. Ở đây chúng ta thấy rằng là có cái sự bất thường ở hai lá van, và đặc biệt chúng ta tái tạo một cái thì ảnh 3D VLT chúng ta đánh giá được tổng thể cái sự di chuyển của lá van. Alors, on a vu un exemple de thrombus, mais le diagnostic différentiel du thrombus, c'est le panus. Alors, qu'est-ce que c'est que le panus? Eh bien, c'est du tissu cicatriciel trop important qui va venir apparaître juste en dessous d'une valve, que ce soit une valve mécanique ou une valve biologique. Et c'est toujours situé pour la valve aortique en dessous du plan valvulaire. Ça a une forme semi-lunaire, mais on ne peut pas se tromper avec un thrombus, lui qui est plutôt qui a une forme ovalaire et qui est plutôt situé au-dessus de la valve. Và chúng ta chú ý rằng phân biệt giữa cái huyết khối với cả cái panus. Panus thực tế rằng là sự tăng sinh của tổ chức liên kết ở cái vị trí chúng ta phẫu thuật gọi là cố định cái vòng van. Thế thì thường thì nó hay nằm ở vị trí dưới vòng van như thế này, và thường thì hơi dày lên, giảm tỉ trọng có hình bán quyển mở và nó không quá dày so với cả hành nhánh huyết khối chúng ta hình oval và thường lồi hẳn lên vào các cái mặt diện của lá van phía trên của van. Cái panus thì chúng ta thường thấy nằm phía dưới ngay phía dưới vòng van như thế này. Alors typiquement, il faut distinguer le thrombus, le panus de la végétation. Alors ce qui est important, c'est en termes de délai d'apparition, le panus, lui, n'apparaît qu'après 12 mois après l'intervention, alors que le thrombus et la végétation peuvent apparaître n'importe quand. En termes de morphologie, on a vu que le thrombus était une masse irrégulière, le plus souvent en dessus de la prothèse valvulaire, alors que le panus, lui, il est circonférentiel, il est plutôt en dessous des feuillets, alors que la végétation, c'est plutôt une masse vibratile irrégulière, et puis surtout la végétation, elle va être associée à d'autres anomalies paravalvulaires telles que des abcès ou des déhiscences. L'effet sur les feuillets valvulaires, eh bien, le thrombus va souvent entraîner un problème d'ouverture, le panus de manière moins fréquente, alors que la végétation, elle va plutôt entraîner des fuites. En termes de densité, le panus et le thrombus est souvent densité supérieure à 145 unités Hounsfield, et puis panus et végétation vont se rehausser contrairement au thrombus qui lui peut être calcifié comme le panus alors que la végétation ne l'est jamais. Ở trên này thì chúng ta có phân biệt 3 cái yếu tố tổn thương có thể nằm ở vị trí vòng van hiện tại. Thứ nhất là huyết khối, thứ hai là panus và thứ ba là ổ sùi. Thế thì cái thời điểm phát hiện thì chúng ta thấy rằng là panus thì thường là xuất hiện ở khoảng từ tháng 12 sau khi mà chúng ta làm can thiệp. Thế còn huyết khối hoặc ổ sùi có thể phát hiện ở bất cứ thời điểm nào. Về hình thái của cái thrombus, rất là huyết khối thì nằm ở phía trên của lá van hiện tại, còn cái panus thì sẽ nằm ở phía dưới và vị trí thường có hình ảnh gì là tùy vào toàn bộ dày là độ chu vi. Và còn cái ổ sùi thì nó có cái biểu hiện của cái khối và thường là nó vờ không đều, và kèm theo nó sẽ tự phối hợp với cái tổn thương khác, với cái tổn thương nguyên liệu ví dụ như là áp xe hoặc là dính hoặc là những cái dòng chảy ở ngoài vùng vòng van. Rồi các cái vị trí mà về mặt tỉ trọng chẳng hạn, chúng ta thấy rằng là cái khối ở tỉ trọng cao hơn trên 145 u và không có thuốc sau khi tiêm và có thể có vôi hóa. Còn panus thì tỉ trọng của tổ chức nguyên sơ liên kết dưới 140 u có thuốc sau tiêm và đôi khi có vôi hóa. Thế còn tại đối với là sùi thì chúng ta cũng có thường là cái tổn thương viêm và có tỉ trọng thấp ở dưới 145, nhưng đặc biệt là nó có thuốc sau tiêm và không có vôi hóa. Alors les deux prothèses également, elles peuvent présenter une dégénérescence, c'est normal, puisque vous savez qu'au cours du temps, les valves biologiques vont dégénérer. Ça va se manifester par un épaississement des feuillets, l'apparition de calcification, et puis également parfois des petits thrombus, également avec au final un défaut d'ouverture des valves biologiques. Đối với cả cái van sinh học thì chúng ta có cái kiểu hình và thoái hóa của lá van. Ví dụ chúng ta chỉ có dày đơn thuần của các lá van
hoặc chúng ta sẽ gặp một tình trạng là gì hôi hóa lá van, và đôi khi chúng ta chỉ là gì có thể mở đóng các bộ để cho thoái hóa của các lá van. Et puis les complications infectieuses des prothèses valvulaires, c'est surtout l'endocardite avec les végétations, on l'a vu tout à l'heure, l'abcès plus ou moins détargé autour de la valve qui peut évoluer vers un pseudo-anévrisme. Vous avez ici quelques exemples de valves prothétiques avec ici des abcès détargés qui deviennent des pseudo-anévrismes. Ça peut fistuliser et entraîner une fuite, ce qu'on appelle la déhiscence de prothèse, lorsqu'il y a un décrochage de la valve de cette cavité. Ở đây chúng ta thấy rằng những biến chứng cho viêm điểm thì có thể gặp, ví dụ như là chúng ta xuất hiện những cái nụ sùi, những cái áp xe, hoặc là chúng ta xuất hiện những cái giảm phình thành hôi hóa, hoặc những cái tổn thương áp xe ở quanh vòng van, hoặc là những trường hợp mà chúng ta có sự di lệch và của các cái van nhân tạo thì xuất hiện những cái đường giò các van như thế này. Ça va entraîner une fuite périprothétique, c'est-à-dire la régurgitation du sang autour de la prothèse. Thường những đường giò này xuất hiện sau thành khuẩn có thể những cái dòng chảy và nó viêm nhiễm nó đụng thành cái đường giò ở quanh vòng van nhân tạo như này. Une autre cause de fuite périprothétique, ce sont les calcifications, notamment en post-talie. Ici, vous avez en scanner la bonne visualisation d'une grosse calcification, ici en IRM, qui était à l'origine d'une fuite périprothétique post-talie. Và một số trường hợp chúng ta thấy rằng là đặc biệt là sau khi mà thay van và chủ qua da tan đi, chúng ta có gặp thể cái trường hợp mà hở ở sau thủ thuật, và chúng ta có thể gặp do cái tình trạng là gì ở đây trên các cổ từ chúng ta thể thấy tương hở này, dòng trào ngược bên cạnh cái van và cái chủ. Ici, c'est un exemple de déhiscence de prothèse post-TMDR. Donc, vous savez, le TMDR, c'est l'équivalent du TAVI, mais pour la valve mitrale. Il y a plusieurs types de valves, notamment certaines qui se posent par voie transapicale. Et vous voyez ici, c'était une des premières TMDR qui ont été posées à Lille. Et malheureusement, il y avait une malposition, ce qui a entraîné qu'il y avait une déhiscence ici, donc une mauvaise application de la valve contre la loi mitrale. Ở một số trường hợp thì chúng ta sử dụng các vật liệu để chúng ta làm hẹp bớt cái tình trạng hở. Ví dụ trường hợp này chúng ta gây dính cái báo van, tuy nhiên thì cái vị trí van hai lá, tuy nhiên thì cái việc cái vị trí của cái vật liệu này, cái dính báo van này thì lại không đúng vị trí, và nó có thể gây ra những cái biến chứng cho bệnh nhân. Alors pourquoi c'est important de bien décrire les fuites périprothétiques, c'est que même si elles sont souvent minimes et asymptomatiques, elles peuvent être à l'origine d'une insuffisance cardiaque et d'une anémie hémolytique. Vous voyez que la présence d'une fuite périprothétique modérée ou sévère va être associée à une augmentation des décès de cause